Hello hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với Alive Align. Một trong những cái trăn trở đau đáu trong một cái thời gian rất là dài của mình, đó chính là đi tìm câu trả lời cho câu hỏi tôi là ai, tôi muốn gì cho cái cuộc sống của tôi. Và mình đã phát hiện ra một điều thú vị. Thường ấy, những cái câu hỏi nó sẽ là tôi muốn gì, tôi muốn gì, tôi muốn gì. Và mình rất ít khi đặt ra thế tôi không muốn gì, tôi không muốn trở thành ai. Một cái điều khác ấy mà mình quan sát được thường ấy thì cái câu trả lời cho câu hỏi tôi muốn dễ thay đổi lắm. Nó phụ thuộc vào từng cái trải nghiệm của mình ở cái thời điểm đấy. Còn đâu câu hỏi tôi không muốn là ai, thường nhá, thì khi có câu trả lời rồi nó sẽ ở đấy cố định mãi. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ một cái quyển sách mình rất là tâm đắc trong năm 2024 vừa rồi. Cái quyển sách này nó không chỉ giúp mình hiểu rõ hơn về cái câu hỏi tôi muốn gì, mà đã giúp mình hình thành một cái nhận thức rất là rõ ràng tôi không muốn gì trong cái cuộc sống này. Và quyển sách đó là The Myth of Normal của Gabor Mate. Cái quyển sách này nó còn đặc biệt hơn cả đặc biệt ấy, là bởi vì ngày 16 tháng 2 vừa rồi mình mới chỉ quay lại Úc được một ngày thôi, thì một trong những cái điều đầu tiên mà mình làm đó là đi gặp tác giả của cuốn sách này. Thì cái trải nghiệm này rất là có ý nghĩa với mình, bởi vì đây là lần đầu tiên mà mình được gặp, được lắng nghe cái chia sẻ trực tiếp của tác giả của một cái cuốn sách mà mình đã nghiền ngẫm và mình rất là tâm đắc. Và mình thấy rất là may mắn khi mà ở trong cái hội trường, và mình là một trong 8.000 người buổi tối hôm đấy đã mua vé này và xuất hiện để nghe trực tiếp cái chia sẻ của Gabo. Cảm giác rất là tuyệt vời ấy, khi mình biết là 7.999 người còn lại họ quan tâm cùng một thứ với mình. Và đấy đối với mình là một cái tín hiệu rất là tích cực, khi nhìn thấy từng đấy con người thật sự quan tâm đến sức khỏe và hạnh phúc của bản thân mình. Bởi vì ngày hôm đấy chương trình không cho quay chụp gì cả, nên là mình không có tư liệu gì để chia sẻ với mọi người. Cái trải nghiệm rất là đặc biệt đấy của mình ấy, nó lại càng thôi thúc mình để bắt đầu video ngày hôm nay. Để nói một chút về tác giả, ông là một tác giả sách rất là nổi tiếng, cũng là một người bác sĩ. Ông là một chuyên gia nghiên cứu về chấn thương tâm lý, về những cái chấn thương tâm lý xuất phát từ tuổi thơ. Ông cũng chú trọng nghiên cứu mối quan hệ giữa stress và bệnh tật. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ về cái thông điệp để lại cái ấn tượng sâu sắc nhất với mình xuyên suốt cả cái buổi nói chuyện đấy, đồng thời là qua cái quyển sách The Myth of Normal. Xã hội hiện đại đang bình thường hóa căng thẳng và bệnh tật, đồng thời là nó cũng đang bình thường hóa cái việc chúng ta dần mất kết nối với cảm xúc ở bên trong và cái bản ngã chân thật của mình. Và video ngày hôm nay sẽ mang tính khái quát hơn là một cái chia sẻ mang tính cá nhân. Ở những cái video sau thì mình sẽ đào sâu hơn vào từng cái khía cạnh, ngóc ngách nhỏ, những cái điều chân thật với bản thân mình. Trong video này mình cũng sẽ sử dụng một số từ tiếng Anh nếu mà mình nghĩ rằng sử dụng tiếng Anh nó sẽ mang cái ý nghĩa bao quát hơn. Ok, chúng mình cùng bắt đầu nhé. Thì để nói một cách rất là ngắn gọn thôi, stress có ảnh hưởng rất là độc hại đến sức khỏe thể chất. Qua rất là nhiều các cái nghiên cứu đã cho thấy stress làm cho cái hệ miễn dịch của chúng mình bị suy giảm này, nguy cơ mắc những cái bệnh mãn tính như là tiểu đường, Alzheimer cao hơn, thậm chí kích hoạt cái gen gây ung thư. Ngoài ra dẫn đến các cái vấn đề tâm lý như là trầm cảm hay là lo âu. Nhưng mà từ từ, đừng ngủ. Cái khái niệm của stress và tác hại của stress có ảnh hưởng như thế nào đến cái cơ thể vật lý của chúng mình ấy, không phải là cái mà mình muốn tập trung nói đến ngày hôm nay. Ngày hôm nay mình muốn cùng mọi người lội ngược dòng, tìm hiểu cái cách tiếp cận rất là khác về stress mà chúng mình thường nghĩ đến. Khi mà nhắc đến stress ấy, phản xạ đầu tiên của mình là nghĩ ngay đến một áp lực cụ thể, ví dụ như là học tập, làm việc hay là một cái sự kiện nào đấy đang diễn ra. Tuy nhiên thì còn có những cái nguyên nhân sâu xa hơn và tinh vi hơn mà mình không thể nào liên hệ được. 5 điểm chung của những cái người bệnh mãn tính ông Gabor điều trị ấy, 5 điểm nhá, sau đây. Một là họ luôn ưu tiên cái nhu cầu của người khác lên trên cái nhu cầu của bản thân mình. Thứ hai là họ quá là cứng nhắc trong việc đồng nhất cái giá trị của bản thân với cái vai trò xã hội của mình, cụ thể ở đây là công việc. Là họ làm việc quá độ, tập trung quá nhiều vào các cái giá trị ở bên ngoài và ôm đồm quá là nhiều trách nhiệm về cho bản thân.
Thứ tư là họ có xu hướng kìm nén cái sự tức giận, không thể hiện nó ra một cách lành mạnh. Thì lành mạnh ở đây là gì? Lành mạnh ở đây là mang tính nhất thời, và khi thể hiện ra thì nó sẽ dừng lại ở đấy và không là cái vũ khí làm tổn thương người khác. Cuối cùng ấy là mọi cái hành động của họ đều dựa trên một cái niềm tin ăn sâu là tôi phải có trách nhiệm cho cảm xúc của người khác và tôi không được làm ai thất vọng cả. Nhớ là khi mình biết thông tin này thì mình thấy nó rất là thú vị. Giả sử bác của bạn đi, bác bị chẩn đoán Alzheimer chẳng hạn, thì một trong những cái phản xạ đầu tiên mình sẽ không bao giờ nghĩ là chắc là trong rất nhiều năm bác ấy đã ưu tiên nhu cầu khác lên trên cái nhu cầu của bản thân mình. Mình sẽ không bao giờ nghĩ được là sẽ có một cái sự tương quan giữa không muốn làm ai để thất vọng với một cái bệnh mãn tính nào đấy ấy. Cái điều thú vị nữa mà mình học được ấy là 5 cái cơ chế trên nó có khá điểm tương đồng với những cái nuối tiếc phổ biến nhất của những người bệnh ở giai đoạn cuối và đang đấu tranh với sinh tử. Trong cái cuốn The Top 5 Regrets of the Dying của một cô y tá người Úc đã ghi lại những cái nuối tiếc phổ biến nhất của những người bệnh mà cô chăm sóc mà đang ở cái giai đoạn cuối. Một là I wish I'd had the courage to live a life true to myself, not the life others expected of me. Tạm dịch là tôi ước mình đã có đủ can đảm để sống một cuộc đời đúng với chính mình, chứ không phải là cuộc sống mà người khác kỳ vọng ở tôi. Nối tiếc phổ biến thứ hai là I wish I hadn't worked so hard. Tôi ước mình đã không quá bị quấn theo công việc và làm việc quá sức. Thứ ba, tôi ước mình đã có đủ can đảm để bày tỏ cảm xúc của mình. Thứ tư, I wish I'd let myself be happier. Thì những cái điểm tương đồng giữa 5 cái cơ chế của những cái người mắc bệnh mãn tính ông Gabor điều trị ấy, với 4 nuối tiếc cuối đời này của những người đấu tranh với sinh tử này, nó làm cho mình nghĩ đến một cái câu của Tony Robbins: A healthy person has 1,000 wishes. A sick person just one. Một người khỏe mạnh thì có 1.000 điều ước, nhưng một người đang phải đấu tranh với bệnh tật thì chỉ có một thôi. Quan sát cá nhân của mình trong đời sống hàng ngày của mình và trong cái vòng tròn xã hội của mình ấy, thì mình thấy rằng nhá, đa số những cái người mình biết ấy, có những cái cơ chế nói trên làm cho mình tự đặt ra câu hỏi cho bản thân và rất là suy ngẫm ấy. Có phải đối diện với bệnh tật thì lúc đấy chúng ta mới dừng lại này, và chúng ta mới biết trân trọng bản thân hay không? Các bạn nghĩ sao? Cái bài học thứ hai mà thực ra để lại cái ấn tượng sâu sắc nhất với mình trong cái quyển sách này, nó là về cái thói quen mất kết nối với bản thân mà chúng mình đã vô tình, vô thức hình thành trong cái quá trình trưởng thành. Mình muốn nhắc đến 2 cái nhu cầu cơ bản, attachment với cả authenticity, để giải thích một cách ngắn gọn ấy. Thì attachment là cái nhu cầu được yêu thương, được gắn bó, kết nối và được chấp nhận. Còn authenticity thì là cái nhu cầu được sống thật với cảm xúc và được sống đúng với cái con người, với cái bản ngã của mình. Thì đúng là trong một cái thế giới lý tưởng ấy, thì chúng ta thật sự là sẽ không phải chọn lựa giữa việc là chính mình và việc được yêu thương. Tuy nhiên thì cả bạn và cả mình đều đang không sống trong cái thế giới lý tưởng đấy. Nhất là khi còn nhỏ ấy, cái attachment nó là liên quan đến cái tính sống còn của bản thân mình. Sự sống của mình đang hoàn toàn phụ thuộc vào cái sự chăm sóc, yêu thương của những người lớn xung quanh, của ông bà, bố mẹ, cô dì chú bác. Thì cái điều này đồng nghĩa khi phải chọn lựa giữa attachment và authenticity, giữa việc được yêu thương và việc được là chính mình ấy. Vì cái bản năng sinh tồn, chúng mình sẽ chọn attachment và hy sinh cái phần được là chính mình đi. Và khi cái việc này nó được lặp đi lặp lại thì dần dần mình sẽ bị mất kết nối với nhu cầu của bản thân mình và cái cảm xúc của bản thân mình. Vậy thì chúng ta đã mất kết nối với bản thân bằng cách nào? Cái biểu hiện mà dễ quan sát nhất ấy, thì mình thấy là kìm nén cảm xúc của bản thân. Thể hiện cảm xúc mặc dù là nhu cầu rất cơ bản, mình vẫn thấy là nó vẫn đang được nhìn nhận là thể hiện của sự yếu đuối, mà cái kỳ vọng đấy nó lại đặt
lên những cái người đàn ông trong xã hội mà mình đang sống nhiều hơn, khiến cho mình thấy là việc năm cảm xúc ấy nó phổ biến hơn ở những đàn ông. Và ở đây mình cũng muốn nói việc thể hiện cảm xúc một cách chân thật, nó không phải coi người khác như là thùng rác xả cảm xúc. Cái biểu hiện thứ hai thì mình thấy là tinh vi hơn, đó chính là cơ chế people pleasing, cố làm hài lòng người khác, luôn đồng ý khi một ai đấy cần sự giúp đỡ hoặc cần cái sự hiện diện của chúng ta. Ngược lại, không bao giờ nói không bao giờ từ chối, kể cả khi là cơ thể đã báo hiệu. Tương tự với cái việc luôn nói có, thì cái việc luôn nói không nó xuất phát từ một cái nỗi sợ khi mình nói không thì sẽ làm người khác thất vọng. Thì cái hiện tượng people pleasing này mình lại thấy phổ biến hơn ở những người con gái, những người phụ nữ xung quanh mình. Để đào sâu hơn thì có lẽ là nó hơi phức tạp, nhưng mà cũng tương tự với chuyện kìm nén cảm xúc. Thì người phụ nữ trong cái xã hội mà mình biết ấy thì có rất là nhiều thiên chức rất là cao cả. Bởi vì chính cái tính cao cả đấy nên là người phụ nữ phải lo toan ôm đồm rất là nhiều trách nhiệm và đặt nhu cầu của người khác lên trên cái nhu cầu của mình. Biểu hiện cuối cùng mà theo mình là tinh vi nhất ấy, đầu tiên là dồn kìm nén cảm xúc này, sau đấy là people pleasing này, làm hài lòng người khác này, và cuối cùng là đồng nhất cái giá trị của bản thân với công việc. Ở cái ý này thì mình sẽ lấy chính cái ví dụ của Gabor. Mặc dù là một bác sĩ chuyên nghiên cứu sâu về chủ đề này, về vấn đề này, đúng không? Nhưng mà Gabor lại là một người workaholic, lại là một người nghiện công việc. Và ông có một cái nỗi sợ mình không đủ quan trọng. Thì cái suy nghĩ này có thể bắt nguồn từ rất là nhiều nguyên do khác nhau. Và cụ thể trong trường hợp của Gabor thì đó đến từ một cái sang chấn tâm lý của ông ấy với mẹ. Thứ hai, ông ấy cho rằng khi liên tục nhận được một cái tín hiệu ở bên ngoài ấy, là tôi có giá trị và tôi được yêu thương vì một cái phẩm chất nào đấy của tôi, hoặc ở những cái thành tựu mà tôi đạt được ấy. Khi cái tín hiệu đấy được củng cố lại nhiều lần thì ông tin rằng là tôi được yêu thương vì tôi thông minh, vì những cái thành tựu trong công việc của tôi, chứ không phải vì tôi là chính tôi. Và mình tin rằng cái câu chuyện này cũng là một cái câu chuyện phổ biến từ những cái quan sát cá nhân ở cái vòng tròn xã hội lớn của mình, chính quan sát từ cái trải nghiệm cá nhân của mình thôi. Việc mình bị đồng nhất cái giá trị của bản thân với những gì mình làm và những gì mình đạt được ấy, nó rất là tinh vi để mà mình có thể nhận ra là mình đang bị suy nghĩ theo cái lối đấy. Ở trong một cái podcast khác cũng có một câu chuyện về một cái người bác sĩ mà không thể ngừng làm việc và nói rằng là bệnh nhân cần tôi, vì vậy tôi không thể ngừng làm việc, tôi không thể nghỉ ngơi. Nhưng đấy thực chất lại là một cái bao biện cho cái việc mà anh đấy đang trốn tránh các cái vấn đề mà cần phải giải quyết. Hoặc đây thực ra nó là cái cảm giác phụ thuộc. Tôi cần bệnh nhân của tôi để tôi cảm thấy là tôi quan trọng và có ý nghĩa. Cái câu chuyện này cũng làm cho mình khá là suy nghĩ, bởi vì chúng mình có rất là nhiều lý do khác nhau để học tập và làm việc, đúng không? Lo cho bản thân mình này, thỏa mãn đam mê này, lo được cho gia đình mình, cống hiến cho xã hội. Tất cả những cái lý do đấy nó đều là những cái lý do rất là chính đáng và rất là bình thường. Tuy nhiên khi mà cái sự làm việc chăm chỉ đấy biến thành cảm giác phụ thuộc, nghiện công việc ấy, thì nó lại đang không thực sự phục vụ cho những động lực chính đáng, mà ẩn sâu lại là tôi đang cần phải chứng minh sự quan trọng của tôi với người khác. Và mình đã nhớ mãi cái câu nói của Gabor. People sacrifice their playfulness, their joyfulness, being driven by unconscious needs to validate your existence. Chúng ta đã đánh mất sự hồn nhiên và quá nhiều niềm vui trong cuộc sống cho một nhu cầu vô thức rằng mình cần phải chứng minh bản thân với người khác. Phải có một cái lý do nào đấy mà câu nói này nó ở trong đầu mình rất là lâu. Bây giờ trước khi làm một cái điều gì đấy, mình sẽ dừng lại, thật sự dừng lại và đặt câu hỏi cho bản thân và trả lời một cách rất là trung thực ấy, là cái động lực đằng sau cái hành động này của mình là gì? Liệu mình đang làm cái việc này vì mình muốn như thế, là đấy là cái điều mà bởi vì ai cũng muốn, ai cũng cho rằng đấy là điều quan trọng và đáng ngưỡng mộ nên mình làm. Về phía mình thì chắc chắn trong cái quá trình trưởng thành, mình đã từng, dù là vô ý hay là cố tình, cố gắng trở thành một ai đó không phải mình, hoặc là luôn nói có hay là sợ nói không, với cái hy vọng sẽ được yêu mến, hay là sợ
làm ai đó thất vọng. Mình mong rằng là sẽ có thể chia sẻ kỹ hơn, sâu hơn, mang tính cá nhân hơn trong những cái video sau nhé. Ở phần này thì mình sẽ chỉ đặt ra câu hỏi đơn giản, hỏi ngược lại bạn cái câu hỏi mà Gabor đã hỏi cho cả hội trường 8.000 người. Có điều gì bạn muốn nói không trong cuộc sống hàng ngày của bạn, nhưng bạn không dám nói vì sợ làm ai đó thất vọng chưa? Và thứ hai là hãy nhớ lại những lần mà trực giác của bạn đã cố gắng mách bảo cho bạn một cái điều gì đấy, nhưng mà bạn lại phớt lờ. Rồi sau đấy bạn đã ước gì mình đã nghe theo cái trực giác của mình. Trực giác của mình nó không nên được coi là xa xỉ ấy. Chúng mình đã được sinh ra với bản năng cảm nhận nhu cầu của cá nhân. Khi một đứa trẻ nó đang đói, đang khát, đang khó chịu, liệu nó có trì hoãn cái nhu cầu đấy không? Hay là nó sẽ đến khi nào mà cái vấn đề đấy được giải quyết? Mình sẽ kết thúc video bằng câu quote: việc hàng triệu người cùng chia sẻ những thói hư tật xấu không khiến những thói hư tật xấu đó trở thành điều đúng đắn. Và việc hàng triệu người cùng tin vào một sai lầm không biến nó thành chân lý. Vậy thì những gì mà xã hội cho là bình thường hay là đáng được coi trọng, đáng được ngưỡng mộ ấy, có thể là nó đang không có ích. Đâu mới là cái điều bình thường. Và với mình, cái hành trình lắng nghe cảm xúc cơ thể của bản thân, thấu hiểu bản thân hơn và cho phép bản thân được xuất hiện là chính mình, nó không hề dễ dàng. Nhưng tin tốt là cái hành trình đó có thể bắt đầu bất cứ khi nào, có thể từ ngày hôm nay. Hy vọng video này đã đem đến cho mọi người một góc nhìn mới mẻ, có thể giúp ích cho cuộc sống của mọi người. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã lắng nghe đến tận bây giờ. Mình rất là trân trọng điều đấy. Mong rằng có thể gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Hẹn gặp lại nhé. Bye!